Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong chủ đề của video ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu với các bạn về switch statement trong Java các bạn nhé. Để làm ví dụ cho video này thì mình đã tạo mới một Maven project như các bạn thấy. Nói về switch statement trong Java thì nó là một statement được sử dụng để kiểm tra giá trị của một biến. Biến này nó có thể có nhiều giá trị khác nhau. Thì tùy theo giá trị của biến này thì chúng ta sẽ có những cái business handling khác nhau. Ví dụ như mình có một cái biến n, giá trị của biến n nó có thể là 1, có thể nó là 3, có thể nó là 5. Thì mình muốn trong trường hợp giá trị của biến n là 1, ví dụ n1 đi, thì mình sẽ in ra dòng chữ là khanh. Trong trường hợp giá trị của biến n là 3 thì mình sẽ in ra dòng chữ là Java Programming. Trong trường hợp giá trị của biến n là 5 thì mình sẽ in ra dòng chữ là hướng dẫn Java. Để hiện thực cái nhu cầu của mình sử dụng switch statement thì đầu tiên các bạn sẽ cần khai báo switch statement truyền biến n vào. Để thể hiện cho từng trường hợp, cho từng giá trị của biến n, chúng ta sẽ sử dụng từ khó case. Sau đó chúng ta sẽ khai báo giá trị của biến n là cho trường hợp giá trị của biến n là case 1. Tại biến n nó có giá trị là 3 và 5 nữa nên chúng ta sẽ khai báo thêm 2 case nữa là case 3 và case 5 như sau. Như bạn thấy. Để trong trường hợp giá trị của biến n là 1, chúng ta sẽ in ra dòng chữ khanh. Mình sẽ sử dụng system out print line. Mình sẽ in ra dòng chữ khanh. Cho trường hợp giá trị của biến n là 3 thì mình sẽ in ra dòng chữ system là Java Programming. Trong trường hợp giá trị là 5 mình sẽ in ra dòng chữ hướng dẫn Java. Ok. Bây giờ mình sẽ thử chạy cái đoạn code này các bạn nhé. Đó, như các bạn thấy cả ba dòng chữ khanh Java Programming hay hướng dẫn Java đều được in ra, nhưng mà nó không đúng với nhu cầu của mình. Để có thể in ra một dòng chữ cho từng giá trị của biến n, các bạn cần thêm từ khóa break để sau khi mà nó execute cái câu lệnh cho trường hợp giá trị của biến n là 1, nó sẽ break khỏi dòng switch và không thực thi những cái đoạn code ở bên dưới nữa. Cho case 3 mình cũng sẽ in thêm từ khóa break như này. Case 5 cũng như vậy, tương tự. Ok, thì bây giờ nếu mà các bạn chạy lại đoạn code này, các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Ok, như vậy là bởi vì giá trị của biến n là 1 nên cái đoạn code trong cái cho case 1 nó sẽ được execute và in ra dòng chữ là khanh. Ví dụ như bây giờ mình change giá trị của n qua 3 thì các bạn sẽ thấy dòng chữ là Java Programming nó sẽ được in ra. Đó là các bạn thấy. Trong trường hợp ví dụ như trong trường hợp là giá trị biến n nó không phải là 1, 3 hoặc là 5 thì các bạn sẽ thấy như nào? Các bạn sẽ thấy có không in ra gì cả. Nó kiểm tra và không thấy thỏ tất cả các trường hợp nên nó không in gì cả. Trong trường hợp các bạn muốn có một cái handling cho việc là giá trị biến n không nằm trong ba cái giá trị là 1, 3 hoặc 5 thì mình vẫn có cái depot handling cho trường hợp đó. Thì các bạn hãy sử dụng khai báo thêm cái từ khóa depot. Sau đó các bạn hãy viết code
mà mình muốn cho trường hợp mà giá trị của beginner không phải là 1, 3, 5. Ví dụ như trường hợp này mình sẽ thêm code là system out, dòng chữ khác là welcome to hướng dẫn Java. Đó, các bạn thấy. Sau đó mình cũng sẽ sử dụng từ khóa break để break ra khỏi cái switch statement. Bây giờ thì chạy lại cái đoạn code này, các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Đó, các bạn thấy nó sẽ in ra, nó sẽ chạy vào cái depot và in ra dòng chữ là welcome to hướng dẫn Java. Đó. Cho cái depot này thì các bạn có thể đặt ở bất cứ đâu ở trong cái switch statement, để đặt ở đây. Các bạn thấy nó cũng chạy, nó vẫn in ra dòng chữ là welcome to hướng dẫn Java, hoặc là các bạn có thể đặt ở phía dưới cái case 1 cũng ok, nó cũng chạy được. Các bạn sẽ thấy nó sẽ vẫn chạy ra và nó chạy và in ra dòng chữ là welcome to hướng dẫn Java. Đó. Thông thường chúng ta sẽ đặt cái depot statement, depot này ở dưới cùng các cái case. Từ Java 7 trở về trước thì các bạn có thể sử dụng switch statement với các cái data type như là cha, by, short, in, hoặc là những cái wrapper của nó như là character, by, short, integer. Ví dụ như mình có thể đổi cái này qua đây, cái giá trị là by, thì các bạn vẫn thấy có chúng ta chạy bình thường, hoặc là cái wrapper của short là short, các bạn cũng chỉ thấy nó sẽ chạy như bình thường. Cái trường hợp này như 3 đi thì các bạn cũng thấy nó in ra dòng chữ là Java Programming, không có vấn đề gì cả. Từ Java 7 trở về trước thì switch statement nó cũng hỗ trợ cho enum. Ví dụ như mình define một cái enum ở đây có tên là test đi. Ok, thì mình giá trị của cái test này nó sẽ A hoặc là B hoặc là C như vậy. Ở đây thì mình sẽ define cái biến n, mình sẽ define biến n với type là enum test, thì mình sẽ define như sau: test n bằng test a. Ok, thì mình sẽ change các cái enum a thì enum test thì nó sẽ có các cái giá trị là a, b hay c, thì mình sẽ khai báo các cái giá trị này vào các cái case như này, như bạn thấy. Ok, thì ở đây mình đã khai báo là cho trường hợp giá trị của enum n là a thì nó sẽ in lên chữ khanh, b là programming và c là hướng dẫn Java. Tương tự như khi chúng ta sử dụng với các cái primary key data type, primary data type hoặc là wrapper của chúng. Nó chạy lại thì các bạn cũng sẽ thấy kết quả. Ở đây biến n có giá trị là test a nên nó sẽ in ra dòng chữ là khanh. Đó. Từ Java 7 trở đi thì switch statement nó cũng hỗ trợ cho string data type. Ví dụ như giờ mình khai báo giá trị của data type của biến n là string với giá trị là a, và mình sẽ define thêm một số cái case của một số giá trị của biến n như a nè, b nè, c nè. Đó, ví dụ như mình để giá trị của nó là của biến n là c đi. Đó, thì mình chạy lại. Đó, thì các bạn thấy giá trị của biến n là c nên cái dòng chữ hướng dẫn Java nó được in ra. Ok, thì trong cái video này mình đã giới thiệu các bạn những cái kiến thức cơ bản của switch statement trong Java, một số tính năng mới của switch statement trong các phiên bản trở về sau thì mình sẽ giới thiệu trong các video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem hết video lần này. Tạm biệt các bạn.